các bạn. Chỉ cần nhìn trang phục của nhóm ca sĩ, nghe thêm khúc dạo đầu, ta có thể hình dung ngay họ định hát bài hát gì và ai sẽ hát. Vâng, chúng ta đã quá quen với ca khúc Làng Quan Họ Quê Tôi, với hình ảnh, âm điệu đằm thắm hương sắc một vùng Kinh Bắc. Thật đáng quý, đáng tự hào vì dân tộc ta vẫn giữ nguyên được hương sắc và âm điệu ngọt ngào đó sau cả ngàn năm Bắc thuộc, sau bao trận mạc, binh lửa, triển miên. Nó khẳng định vị thế độc lập về âm hưởng và tầm vóc văn hóa của dân tộc. May mắn nữa là theo tháng năm, chúng ta vẫn dồn đủ nhân tài vật lực để tiếp tục tôn vinh và làm mới thêm, làm đẹp thêm, làm sang trọng thêm vốn quý đó, dân ca Quan Họ Bắc Ninh. Ca khúc Làng Quan Họ Quê Tôi được nhạc sĩ nhà thơ Nguyễn Trọng Tạo viết năm 1978, và cội nguồn của nó là thi phẩm Làng Quan Họ của nhà thơ Nguyễn Phan Hách. Đã 43 năm trôi qua, bài hát đã trở nên quá thân thuộc với nhiều lớp ca sĩ, nhiều sân khấu hội diễn, biểu diễn lớn nhỏ trong và ngoài nước. Biết ơn nhạc sĩ Nguyễn Trọng Tạo, chúng ta cũng không quên ghi ơn nhà thơ Nguyễn Phan Hách với bài thơ Làng Quan Họ của ông. Và thật sự thiệt thòi nếu ai đó chưa một lần nghe hết bài thơ rất hay, rất giàu nhạc điệu này. Những bài thơ đi cùng năm tháng xin chia sẻ bài thơ trước khi mời các bạn nghe một phần bài hát. Làng Quan Họ. Sông cầu làm bao xanh, ngang lưng làng Quan Họ, những cánh buồm nhớ thương, câu ca đầu ngọn gió. Mẹ giặt yếm bên sông, đêm trăng thanh hát gọi, con nước chảy lơ thơ, con cỏ đi lặn lội. Tháng riêng mùa hát hội, áo nâu ướp hương trầm, nón thúng quai thao dù, buông dài nếp sống thâm. Chen nhau sau khóm trúc, trống cơm vỗ bập bùng, mắt như dao cau ấy, nhìn bên đoài bên đông. Cửa đình hồ bán nguyệt, chỉ cả tựa mạn thuyền, anh hai ngồi bẻ lái, Quan Họ về trao duyên. Anh dắt em qua cầu, cởi áo đưa cho nhau, nhớ về nhà dối mẹ, gió bay rồi còn đâu. Làng Quan Họ quê tôi, những ngày bom Mỹ rồi, quán đổ dưới gốc đa, chín nhịp cầu đứt nối. Pháo lên núi Thiên Thai, sung trường lên quán dốc, loan phượng vẫn ăn xoài, vườn xoan đào vẫn mọc. Em tiễn anh lên đường, đứng bên bờ em hát, muốn gửi đi theo anh cả dòng sông trong mát. Mẹ mang nước lên đồi, yêu các con mẹ hát, bao nhiêu máy bay rơi sau mái đầu tóc bạc. Thuyền thúng ơi, có ghé về Kinh Bắc, nghe tiếng hát quê tôi trên tầm bom đạn giặc. Làng Quan Họ quê tôi